Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. 12 giờ sáng, có người trong nhóm chủ sở hữu đã gửi một bức ảnh. Một người đàn ông lạ mặt đội mũ và khẩu trang, mang theo vali vào tòa nhà của chúng tôi. Chỉ cần bộ trang phục này cộng với một cái vali, đột nhiên cả tòa nhà không ngồi nổi nữa. Chủ sở hữu gửi ảnh đầu tiên, gửi thêm vài tin nhắn nữa. Tôi vừa trở về sau ca đêm, vừa đụng phải anh ta. Anh ta đi xuống cầu thang bộ mà không có thang máy. Nghe anh ta nói vậy, tôi cũng lo lắng. Tòa nhà chúng tôi là cao tầng. Bình thường cho dù là chủ nhân sống 2-3 tầng, cũng sẽ chọn đi thang máy. Anh ta kéo vali lên cầu thang là không bình thường. Trừ khi muốn tránh camera trong thang máy. Một chủ sở hữu khác trong nhóm nói, tầng dưới có ngủ không? Nằm xuống mắt mèo xem anh ta leo lên tầng nào. Tin thấy có gì đó không ổn, chúng ta nhanh chóng gọi cảnh sát. Đừng để tòa nhà của chúng ta xảy ra án mạng. Những người chủ khác cũng bắt đầu nói chuyện. Gần như có nghĩa là giá nhà năm nay giảm. Hạ rồi lại hạ, miễn là có một vụ giết người, chắc là mất tiền cũng không ai muốn. Lúc này có người nói, đã 3 phút kể từ khi anh ta vào tòa nhà. Theo hướng dẫn thì phải đến tầng 5 rồi. Tầng 5 còn ngủ không? Tôi yếu đuối giơ tay. Tôi lập tức bật ra rất nhiều chủ sở hữu tắc tôi. Để tôi đi xem. Cả tòa nhà, tôi không thể từ chối. Đứng dậy và đi về phía cửa. Nhưng ngay khi tôi mở mắt mèo ra, chuông cửa vang lên. Cái trong ảnh toàn thân lên xuống. Người đàn ông chỉ lộ ra một đôi mắt, đang đứng ngoài cửa. Tôi sợ đến mức đứng yên tại chỗ. Ngay khi tôi run rẩy cầm điện thoại lên, khi định gọi cảnh sát, bên cạnh 502 đột nhiên mở cửa. Một người phụ nữ nhẹ nhàng nói, ấn nhầm rồi. Đó là chuông cửa 501. Sau đó hai người ôm nhau thật chặt. Sau đó vào nhà, tôi thở phào nhẹ nhõm. 502 là một đôi vợ chồng mới cưới. Chồng cô ấy mấy ngày trước đi công tác rồi, chắc là vừa trở về hai nhà chúng tôi. Chuông cùng nhau. Nhấn nhầm là bình thường. Tuyệt vời, báo động giả. Tôi mở điện thoại ra trả lời mọi người không sao. Báo động giả. Người đàn ông đó là chủ nhân của 502. Mọi người nghe xong lời tôi nói cũng không nói gì nữa. Không lâu nữa, trò chuyện riêng tư của chủ sở hữu số 1601 đã gửi ảnh trước đó. Đã gửi đến đây. Bạn có chắc đó là chủ sở hữu nam của 502 không? Tôi nhớ người đàn ông đó không cao như vậy. Còn ai về nhà nữa? Đi cầu thang, phòng điện. Tôi chợt nhớ ra, khi chúng tôi xây dựng tòa nhà này, để ngăn người ngoài vào nhóm, quy định một hộ chỉ có thể vào nhóm một người. Cặp vợ chồng 502 vừa chuyển đến chưa đầy 1 tháng. Người vào nhóm hình như là nam chủ nhân kia. Nếu người đàn ông trong ảnh không phải là anh ta, kết hợp với những gì tôi vừa gửi, ôi chúa ơi! Vậy chồng cô ta không phải ở trong nhóm sao? Biết vợ mình lúc này đang cắm sừng mình. Sau ngày đó, tôi không bao giờ nói chuyện với nhóm nữa. Nhưng dự đoán của tôi đã được xác nhận. Chủ nhân nam của 502 là 3 ngày sau trở về. Sau khi trở về đã cãi nhau với vợ. Tôi nghe thấy tiếng vật rơi. Bởi vì tôi có tội, luôn lặng lẽ lắng nghe, đừng làm người chết thì không tốt đâu. Nhưng ngày hôm sau cuộc cãi vã, họ lại tay trong tay đi ra ngoài. Như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Bị cắm sừng. Các bên đều chọn cách tha thứ. Người khác càng không thể nói gì. 1 tuần sau, ngay khi tôi nghĩ chuyện này hoàn toàn đảo lộn, vợ của 502 rơi xuống đất tử vong. Sau khi cảnh sát kiểm tra hiện trường, đưa chồng nạn nhân đi, để lại 2 cảnh sát ghé thăm giữa các khu phố. Bởi vì tôi sống gần đây, là người đầu tiên được hỏi. Bình thường cặp đôi này có quan hệ tốt không? Tôi vừa định nói, người phụ nữ 503 bên cạnh đã trả lời cho tôi. Cái gì tốt? Hai người vừa cãi nhau một lần cách đây 1 tuần. Tiếng ồn đó rất mệt mỏi. Cảnh sát tới. Nhưng theo chúng tôi biết, họ mới kết hôn không lâu. Lý do gì? Sao lại cãi nhau? Sao vậy nhỉ? Ai có thể nghĩ rằng tuần trăng mật vẫn chưa qua. Vợ họ dám trực tiếp đưa người yêu về nhà. Thế là nói vợ ở đây ngoại tình trong hôn nhân. Cảnh sát dừng lại vài giây. Lại hỏi chuyện riêng tư như vậy. Làm sao bạn biết? Lời nói vừa dứt, ba ra giống như mở hộp thư thoại, kể hết mọi chuyện đêm đó. Không chỉ vậy, còn trực tiếp lấy điện thoại ra để họ xem lịch sử trò chuyện. 502 nam chủ nhân động cơ giết vợ rõ ràng. Giờ tôi thấy tội lỗi hơn. Một gia đình tốt vì sai lầm của tôi. Gia đình tàn nát. Cảnh sát ghi lại xong báo cáo của mọi người rồi bỏ đi. Tối hôm đó, tòa nhà của chúng tôi trống rỗng. Vừa xảy ra án mạng, nạn nhân lại là anh ta giết, bị ngã máu thịt be bét. Không ai dám tiếp tục sống ở đây.
Dì của 503 trước khi đi, đặc biệt đến tìm tôi, cô gái nhỏ. Sao cháu vẫn chưa đóng gói đồ đạc? Tôi cười ngượng ngùng nói. Tôi không tin vào những thứ này. Chỉ mình tôi biết. Tôi thực sự không có nơi nào để đi, không gia đình, không bạn bè. Tôi có thể đi đâu? Bà gia nhân mày có thể kẹp chết rồi. Cô bé, những thứ này thà tin là có. Không thể không tin được. Tôi nói với cháu, oan hồn chết thảm này rất nặng. Đặc biệt là 7 ngày đầu tiên, và nếu đêm đó không có cháu, chồng cô ta cũng sẽ không phát hiện cô ta ngoại tình. Cô ta cũng sẽ không chết. Cháu nói cô ta sẽ tới tìm cháu báo thù sao? Bởi vì sai lầm của tôi, người vợ lừa dối, bị chồng cô ta phát hiện. Cô ta bị chồng đẩy xuống lầu, đập máu. Cái bát này, hầu hết mọi người trong tòa nhà đều vì sợ chuyển đi, và tôi không có nơi nào để đi, chỉ có thể ở lại. Tập tiếp theo, cô gái nhỏ, tôi sẽ nói với cháu, chết thảm oan hồn sức lực rất nặng. Đặc biệt là 7 ngày đầu tiên, và nếu không có cháu đêm đó, chồng cô ta cũng sẽ không phát hiện cô ta ngoại tình, đẩy cô ta xuống cầu thang. Nếu cô ta quay lại, cô ta sẽ đến tìm cháu để trả thù. Nhận ra mình nói sai, dì nhanh chóng đi rồi. Không phải nói, dì sẽ chọc vào lòng người. Tôi quyết định mấy ngày nay tạm thời không ra ngoài nữa. Tranh thủ còn có người, tôi nhanh chóng đến cửa hàng tiện lợi ở tầng dưới mua một đống đồ ăn nhanh, đồ ăn và nước uống. Khó khăn chuyển lên lầu. Làm xong việc này tôi sẽ mệt mỏi ngủ thiếp đi. Chờ đến khi tỉnh lại, bên ngoài đã tối rồi. Tôi chuẩn bị làm chút gì đó để ăn, nhưng tôi đã tìm khắp nhà, cũng không tìm thấy. Những thứ tôi mua ở siêu thị vào buổi chiều, tôi rõ ràng mua rồi, sao không còn nữa? Lúc này, cảm thấy cổ cũng đau dữ dội. Có thể là vừa rồi bị rơi gối rồi. Ngay bên ngoài cổng đá này, thang máy phát ra tiếng leng keng. Sau đó là âm thanh của mật khẩu cửa chính. Hắn bấm cửa nhà tôi là trẻ mồ côi. Không gia đình, không bạn bè. Chưa có ai đến nhà tôi bao giờ, sẽ không ai biết mật khẩu nhà tôi. Bên ngoài là ai? Cả người tôi lập tức đóng băng. Với một cú nhấp chuột vào cửa. Lập tức nói đúng. Tôi hoảng loạn không chọn đường trốn vào tủ bên cạnh. Khoảnh khắc bước vào cửa tủ dày. Trái tim tôi đang ở trong cổ họng. Qua khe hở của cửa tủ, tôi thấy đi vào là một người đàn ông cao lớn. Hắn mặc quần đen, trên đầu đội một chiếc mũ lưỡi chai màu đen. Tôi biết hắn. Hắn chính là đối tượng ngoại tình của người phụ nữ bị hại 502. Đêm đó gần 502 người đàn ông, cùng kiểu tóc, cùng chiều cao, ngay cả quần áo giống nhau. Tại sao hắn đến tìm tôi? Sao lại biết mật khẩu nhà tôi? Khi tôi lạc lối, chỉ thấy hắn đã ngồi xuống ghế sofa rồi. Hai chân dài xếp chồng lên nhau trên bàn trà. Hắn cầm điều khiển từ xa tùy ý đổi đài. Trông như đang ở nhà mình vậy. Không tìm kiếm gì cả. Hắn không đến vì tiền. Hắn đến để trả thù. Tôi phải làm gì đây? Ngay lúc này, chuông cửa nhà tôi đột nhiên vang lên. Tôi nhìn thấy vẻ mặt hắn. Trái tim tôi cũng rung động. Tôi biết, đây có thể là cơ hội sống sót duy nhất của tôi. Là tôi. Ở trên lầu, ống nước nhà tôi lại bị hỏng rồi. Thật xin lỗi. Tôi có thể mượn cầu lay của bạn một lần nữa không? Là chị Trương trên lầu. Nhà cô ấy lâu rồi ống nước bị hỏng. Cô ấy đến mượn cờ lê. Tôi lặng lẽ mở một khe hở trên cửa tủ. Nhìn về phía cửa. Cửa mở ra. Chị Trương trên lầu vì chưa từng thấy hắn. Rõ ràng là làm rồi. Ngay sau đó, tôi nghe người đàn ông đó nói tôi là bạn trai của cô ấy. Cô ấy vừa đi dạo phố với bạn bè. Chờ một chút, tôi sẽ lấy cờ lê cho bạn. Được rồi, cảm ơn bạn. Tôi thấy hắn vào bếp. Làm sao hắn biết đồ của tôi ở trong bếp? Chắc hắn đã vào đây trước đây rồi. Tôi lợi dụng thời gian hắn đi lấy đồ, lặng lẽ mở cửa tủ, đưa một tay ra cầu cứu chị Trương. Nhưng cô ấy không thấy. Tôi cũng đã nghĩ đến việc chạy ra ngoài cầu cứu. Nhưng dù sao hắn cũng là đàn ông. Chị Trương và tôi chưa chắc có thể chế ngự được hắn. Cũng có thể là chị Trương. Lúc này người đàn ông kia cầm cờ lê đi ra, đưa cho chị Trương. Chị Trương nói vài lời cảm ơn rồi đi. Cửa lại đóng. Tôi chỉ có thể tìm một cơ hội khác. Tôi thấy hắn nằm xuống ghế sofa. Hắn hình như muốn ngủ. Tuyệt vời, nếu vậy tôi có thể đợi hắn ngủ. Sau đó lẻn đi. Không lâu nữa, hắn quả nhiên ngủ rồi. Tôi nghe thấy tiếng ngáy. Xác nhận sau, tôi nhẹ nhàng đẩy cửa tủ ra và đi ra, nhẹ tay nhẹ chân đi về phía cửa. Nhưng đến cửa, tôi không thể mở cửa. Tôi đang đổ mồ hôi.
luôn quay đầu nhìn người đàn ông trên ghế sofa, cầu nguyện hắn đừng thức dậy. Lại đây, nhưng cánh cửa trước mắt giống như bị hạn hán chết vậy. Cho dù tôi có cố gắng thế nào cũng không mở được. Đột nhiên ngoài cửa truyền đến. Cánh cửa bị bạo lực mở ra, tôi bị bay ra ngoài, rất nhiều cảnh sát xông vào. Họ di chuyển nhanh, không cho người đàn ông thời gian để phản ứng, trực tiếp đè người đàn ông đó xuống ghế sofa. Tôi hoảng sợ muốn đi giải thích tình hình. Tôi thấy một cảnh sát, sắc mặt nặng nề từ phòng ngủ đi ra. Đội trưởng, tìm thấy một xác phụ nữ trong phòng ngủ. Xem tình trạng vết thương, chắc là bị người ta dùng dao găm chém trực tiếp vào cổ từ phía sau. Một đao chí mạng. Tôi đi theo họ vào phòng ngủ kiểm tra. Khi nhìn thấy xác chết trên giường, tôi sửng sốt. Người da trắng nằm trên giường là chính tôi. Tôi chết rồi, giọng nói của bác sĩ pháp y Trần Lãnh thỉnh thoảng vang lên. Theo tình trạng vết thương và mức độ mưng mủ, nạn nhân chết không quá 24 giờ. Hiện trường vụ án đầu tiên là lối ra thang máy. Trên mặt đất còn có một ít rau xanh và nước uống. Chắc là nạn nhân đi mua đồ là bị giết. Tôi nhớ ra rồi. Phải, tôi mua xong đồ về. Khoảnh khắc mở cửa lần nữa, tôi cảm thấy đau ở cổ. Sau đó tôi không biết gì cả. Thì ra tôi đã chết rồi. Sau đó mọi thứ giống như tôi nghĩ. Người đàn ông này đến để trả thù cho 502 chủ sở hữu. Bởi vì tôi can thiệp, khiến họ âm dương cách xa nhau. Đây có phải là tội chết không? Mưa lớn 3 ngày 3 đêm. Toàn bộ khu vực bị mất nước và điện. Bây giờ là 12 giờ đêm. Tôi mang cốc nước đến bên cửa sổ. Muốn xem mưa có nhỏ không? Không ngờ lại chứng kiến một vụ án giết vợ vứt xác. Tầng dưới bãi đậu xe, một người đàn ông mặc áo mưa, kéo một cái túi lớn. Khó khăn di chuyển trở lại xe. Bên cạnh còn có một cái xẻng. Không biết là vì đàn ông dùng quá sức hay là túi không chắc chắn. Túi bị vỡ một cái. Người phụ nữ trượt ra khỏi túi. Tôi đã thấy gì? Đây là thi thể sao? Đây là muốn vứt xác sao? Vì sốc, chiếc cốc trong tay không cầm chắc chắn rơi xuống đất, phát ra âm thanh rõ ràng. Tôi thấy người đàn ông đó nhìn lại phía tôi. Tôi nhanh chóng trốn đến bên cửa sổ. Xong rồi, chắc hắn nghe thấy rồi. Nhưng vì mất điện, trong nhà không bật đèn, tôi không nghĩ hắn nhìn thấy tôi. Tôi nằm xuống bên cửa sổ và nhìn ra ngoài một lần nữa. Người đàn ông đi rồi, thi thể cũng biến mất. Nhưng chiếc xe vẫn còn nguyên. Thi thể chắc ở trong cốp xe rồi. Người đàn ông đó đâu rồi? Tôi sợ hãi nhìn về phía cửa. Cứ như vậy không biết xem bao lâu rồi. Bình minh rồi. Hắn không đến tìm tôi, xe dưới lầu cũng không biết khi nào thì đi rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi biết tôi nên gọi cảnh sát, nhưng tôi không muốn gặp rắc rối. Tôi chặn hắn không nhìn thấy tôi. Lúc này cửa đột nhiên bị gõ. Tôi run rẩy đến gần cửa và nhìn ra ngoài. Là chủ nhân trên lầu Tiểu Trương. Anh ta có vẻ căng thẳng, có vẻ rất mệt mỏi. Tôi mở cửa, hỏi anh ta có việc gì không? Anh ta run rẩy nói đêm qua bạn cũng nhìn thấy phải không? Tôi nghe thấy tiếng rơi đồ. Tôi không trả lời. Anh ta nói tiếp, nhà tôi có một cái đèn bàn chạy bằng năng lượng mặt trời. Tôi đã mở nó. Vì vậy, tôi nghĩ hắn chắc chắn đã nhìn thấy tôi. Hãy gọi cảnh sát. Khi nghe báo động, tôi nghĩ đến kẻ giết người bỏ trốn. Sau đó đến tìm tôi để trả thù. Sau này phải sống một cuộc sống lo lắng. Tôi kiên quyết từ chối. Nói với anh ta nếu bạn muốn gọi cảnh sát, xin đừng nhắc đến tôi. Tôi không thấy gì cả. Tiểu Trương nghe tôi tranh luận nói liền biết tôi nhìn thấy rồi. Nhưng không muốn gây rắc rối. Anh ấy nói được rồi. Xin lỗi, rồi anh ta lên lầu về nhà. Anh ta không báo cảnh sát, bởi vì ngày hôm sau anh ta chết. Chết ở nhà. Trên mặt đất còn có hàng chưa mở. Kẻ giết người giả làm nhân viên giao hàng và giết anh ta. Là nhân viên giao hàng tối qua. Hôm qua đi làm về, đột nhiên trong thang máy, một tay chặn cửa thang máy sắp đóng lại. Xin lỗi, tôi giao hàng. Thời gian không kịp rồi. Hóa ra là nhân viên giao hàng. Hắn đội mũ bảo hiểm màu vàng trên đầu, mặc quần áo giao hàng, đeo khẩu trang che toàn bộ khuôn mặt. Trong tay cầm một túi đồ ăn mang đi. Tôi nhấn tầng 5. Thang máy ngẫu nhiên từ từ tăng lên. Đã 3 tầng rồi, tại sao anh ta không nhấn sàn? Tôi bắt đầu căng thẳng. Nhân viên giao hàng không nói gì, cảm giác áp lực khi đứng sau lưng khiến tôi không thở được. Tôi sợ hãi cắn chặt môi dưới. Có gan nói một câu tầng mấy? Hắn không trả lời tôi, cảm giác như trái tim tôi đang ở trong cổ họng. Sắp đến tầng 5 rồi. Tầng 6, cảm ơn, hắn trả lời. Tôi giả vờ bình tĩnh bấm số 6.
Không cần cảm ơn, kèm theo tiếng thang máy. Đến rồi. Tôi giả vờ bình tĩnh bước ra ngoài, nhưng cứ nán lại. Cho đến khi cửa thang máy từ từ đóng lại, nhân viên giao hàng không ra, tôi thở phào nhẹ nhõm. Ngày hôm sau là hôm nay. Tôi đi làm về thì nghe thấy tiếng Tiểu Trường chết trên lầu. Khu phố đầy người. Bên cạnh bác gái chuyển đến đây. Nghe nói mắt đều bị móc ra, cổ cũng bị cắt. Thật kinh khủng. Ai làm chuyện này vậy? Có thù gì chứ? Tàn nhẫn như vậy. Hối hận tội lỗi. Nếu lúc đó tôi nghe lời anh ta thì cùng nhau báo cảnh sát, anh ta sẽ không chết sao? Tôi muốn nói sự thật. Tôi vừa định đi về phía cảnh sát, một bóng người quen thuộc xuất hiện trước mắt. Hắn đứng trong đám đông, đeo khẩu trang, cứ yên lặng nhìn tôi như vậy, sau đó ra hiệu cho tôi một cử chỉ giả. Tôi đứng yên tại chỗ. Là hắn. Sao hắn lại ở đây? Cảm giác sợ hãi tràn đầy toàn thân. Nhìn cảnh sát ở gần, lời nói trộm lại làm tôi nghẹt thở. Cảm thấy bị bao vây bởi nỗi sợ hãi. Tôi phải làm gì? Tôi nên chọn tin tưởng cảnh sát hay chạy trốn? Kẻ giết người đang ở đây, hắn là hung thủ. Tôi hét lên. Tôi chọn cái trước. Tin tưởng cảnh sát, lẽ ra tôi phải làm thế từ lâu rồi. Nếu đêm đó, khi tôi thấy hắn vứt xác, chỉ cần báo cảnh sát, có phải là Tiểu Trương sẽ không chết không? Nhưng tôi đã chọn cách tự bảo vệ mình. Giả điếc không dám báo cảnh sát. Tôi là đồng phạm trong vụ án này. Tôi sẽ hối hận cả đời vì sự yếu đuối của mình. Sau đó bí mật kiểm tra. Hóa ra hung thủ là vì chuyện ngoại tình giết vợ. Bị vợ phát hiện. Vô tình ở nhà giết vợ. Sau đó phát triển đến nơi này. Bạn biết nhà tang lễ ở đâu không? Một số chuỗi công nghiệp màu đen chưa biết. Một số người điên cùng dựa vào xác chết để kiếm lợi nhuận. Đây là một thế giới xảy ra ở nước ngoài. Bởi vì tôi có một bộ não chỉ yêu đương, bị lừa bởi cặn bã nợ nần chồng chất, không thể đi làm ở nhà tang lễ do bạn bè giới thiệu. Lương cao, ban ngày 1,6, đêm 2,8. Đối với tôi bây giờ mỗi ngày đều bị đòi nợ. Đó là lựa chọn tốt nhất. Câu chuyện này có thể gây khó chịu cho bạn. Xin hãy quan sát cẩn thận. Hôm đó là ngày thứ 10 tôi làm việc. Còn vài giờ nữa là tan làm. Không có nạn nhân mới nào được đưa đến. Tôi trốn vào phòng chứa đồ và ngủ thiếp đi. Không ngờ giấc ngủ này lại ngủ đến nửa đêm. Sự mơ hồ, tôi nghe thấy tiếng giường kêu cót két bên ngoài. Qua cánh cửa, tôi thấy di vật của Thúy Tam Quan này. Một người đàn ông trung niên đang nằm trên giường số 5. Trên thực phẩm. Tôi giật mình đẩy cửa ra, muốn đi qua uống trì hắn. Nhưng trước khi tôi ra, tôi đã bị một cây gậy đập vào đầu. Trước mắt đen ngòm ngất xỉu. Khi thức dậy, tôi thấy mình bị nhốt trong một không gian nhỏ. Tôi biết cái tủ xác này. Sợ hãi khiến tôi phải vật lộn. Tôi nghĩ chắc chắn là tôi nhìn thấy cái không nên nhìn. Họ muốn tôi chết. Tôi đấu tranh tuyệt vọng. Thân thể đặt trên tấm thép phát ra âm thanh ánh sáng. Đó là khi tôi bị kéo ra. Một khuôn mặt quen thuộc xuất hiện trước mắt. Là đồng nghiệp của tôi, Lão Vương. Lão Vương đang nhận tiền của tên biến thái vừa rồi. Tôi còn không hiểu gì nữa. Lão Vương, con thú này, đưa người chết cho những người này, thỏa mãn của họ biến thái ham muốn. Lão Vương quay đầu lại nói với tôi đều nhìn thấy rồi. Vậy hãy lựa chọn đi. Hắn đưa tôi một đống tiền, tiếp theo nói hoặc là tham gia cùng nhau phát tài, hoặc là khách hàng này. Người tiếp theo nghe anh ta nói vậy. Vui mừng liếm môi. Cảm giác buồn nôn và sợ hãi khiến tôi lạnh sống lưng. Tôi chỉ có thể thỏa hiệp. Sau đó khách hàng đó bỏ đi. Lão Vương đưa tiền cho tôi và đe dọa nếu tôi nói ra. Bảo bạn anh ta đi tìm rắc rối cho gia đình tôi. Tôi nhận một xấp tiền giấy. Chọn im lặng. Những ngày tới, Lão Vương sẽ mang theo chăm sóc vào ngày tôi và anh ta làm nhiệm vụ. Sau khách hàng, anh ta sẽ nhận được rất nhiều tài sản. Và tôi cũng nhận được rất nhiều tiền cho việc này. Tôi không muốn tiền. Mặc dù bây giờ tôi đang mắc nợ. Nhưng đối mặt với số tiền này tôi vô cùng đau khổ. Tôi bị buộc phải trở thành đồng phạm. Những ngày tới, tôi luôn mở một mắt nhắm một mắt. Tối nay lại đến lượt tôi làm nhiệm vụ. Buổi chiều vừa đưa đến một cô gái khoảng 20 tuổi. Tôi biết, Lão Vương hôm nay nhất định sẽ liên hệ với những khách hàng đó, sẽ đẩy đến nhà. Chắc chắn, sau 12 giờ tối, Lão Vương mang theo khách hàng của mình. Xe số 3, cô gái này chết vì sốc lên cơn hen suyễn. Rất đẹp, biến thái sau khi xem xong rất hài lòng, không thể chờ đợi để nhảy qua. Như thường lệ, Lão Vương và tôi đều ra ngoài rồi. Chờ một chút, từ nhà xác có tiếng đàn ông la hét. Lão Vương và tôi nhanh chóng chạy qua kiểm tra. Chỉ thấy cô gái trên xe số 3 đang ngồi, một mặt mờ mịt nhìn về phía chúng tôi. Thời gian đứng yên trong khoảnh khắc này, não trống rỗng.
Lão Vương bên cạnh cầm một cây gậy lên. Tôi tưởng anh ta sợ, nhưng giây tiếp theo, tôi thấy anh ta giơ cây gậy lên, đập vào đầu cô gái. Với tiếng hét của cô gái và tiếng chặn của tôi, cô gái ngã xuống. Tôi vội vàng đi qua kiểm tra, lần này cô gái thật sự chết rồi. Tôi kinh ngạc hét lên Lão Vương, anh đang làm gì vậy? Anh đang giết người. Cô ấy đã sống lại, bạn không thấy sao? Anh đã giết cô ấy. Lão Vương nói không sao. Dù sao cô ta trong mắt người khác đã là người chết rồi. Tôi lại giết cô ta thì sao? Ai biết được. Nhưng nếu cô ta sống sót ra ngoài, rồi mọi người sẽ biết chuyện của chúng ta. Cô có biết chuyện gì sẽ xảy ra không? Nói xong anh ta không sao đâu. Tôi không ngờ, Lão Vương đã điên cuồng đến mức này rồi. Hoàn toàn vô nhân đạo. Tôi không thể chịu đựng được nữa, nhấc điện thoại lên và gọi cảnh sát. Lão Vương bị bắt. Anh ta nhìn tôi dữ dội. Từ đó nhà xác cuối cùng cũng trở về Thái Bình.